Họ vừa công bố cắt giảm 0,25% lãi suất, và tất cả các kênh truyền thông chính thống, các chuyên gia đều đồng loạt tung hô: tin tốt, nền kinh tế được cứu rồi, doanh nghiệp sẽ dễ thở hơn, người dân sẽ bớt gánh nặng. Họ nói với bạn rằng đây là một liều thuốc cần thiết. Hôm nay, tại Trí tuệ tài chính, chúng ta sẽ bóc trần sự thật tàn khốc. Việc cắt giảm lãi suất này không phải để cứu bạn. Đây là một cỗ máy tinh vi được thiết kế để lấy tiền của người nghèo, trừng phạt người tiết kiệm và bóp nghẹt tầng lớp trung lưu. Tất cả chỉ để làm giàu cho giới siêu giàu 0,1% vào phố buôn. Bạn không phải là người hưởng lợi, bạn là nạn nhân. Trong 14 phút tới, chúng ta sẽ đi sâu vào hang thỏ, phân tích cách mà các chính sách tiền tệ tưởng như vô hại này, như ZIRP, chính sách lãi suất bằng không, và QE, nới lỏng định lượng, đã và đang. 1. Thổi phồng bong bóng giá tài sản, từ chứng khoán đến bất động sản, giúp người giàu càng giàu hơn một cách phi lý. 2. Tạo ra lạm phát phi mã, bào mòn thu nhập và tiền tiết kiệm của bạn mỗi ngày. 3. Khiến giấc mơ an cư, việc sở hữu một căn nhà trở nên xa vời hơn bao giờ hết với thế hệ trẻ. Và cuối cùng, tạo ra một nền kinh tế hai tốc độ, nơi người giàu hưởng lợi từ tài sản tăng giá, còn người nghèo và tầng lớp trung lưu trả giá cho bữa tiệc đó. Đây là sự thật về 0,25% mà truyền thông chính thống không bao giờ muốn bạn biết. Bạn có phải là nạn nhân của cú lừa đảo này không? Hãy xem hết video này. Để hiểu chuyện gì đang xảy ra hôm nay, chúng ta phải quay ngược thời gian. Không phải đâu xa. Hãy nhìn vào cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu 2008. Khi Lehman Brothers sụp đổ, hệ thống tài chính toàn cầu đứng trước bờ vực. Để cứu hệ thống, các ngân hàng trung ương, dẫn đầu là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed, đã làm một việc chưa từng có tiền lệ. Họ không chỉ cắt giảm lãi suất về không, thứ mà chúng ta gọi là ZIRP, Zero Interest Rate Policy, mà họ còn bắt đầu in tiền. Tất nhiên, họ không gọi là in tiền, họ gọi bằng một cái tên mỹ miều, Quantitative Easing, nới lỏng định lượng. Họ nói rằng đây chỉ là biện pháp khẩn cấp, tạm thời, để ổn định thị trường. Nhưng thưa quý vị, tạm thời đã biến thành mãi mãi. 15 năm trôi qua, hệ thống của chúng ta đã trở thành một con nghiện tiền rẻ. Và bây giờ, mỗi khi nền kinh tế có dấu hiệu hắt hơi sổ mũi, phản ứng duy nhất của họ là gì? Bơm thêm tiền, cắt thêm lãi suất, như cái cách họ vừa làm với 0,25%. Họ không giải quyết tận gốc vấn đề của năm 2008. Họ chỉ lấy một bong bóng nợ lớn hơn để che đậy bong bóng nợ cũ. Vậy, ZIRP và QE thực sự vận hành như thế nào? Và tại sao tôi nói nó chỉ làm giàu cho người giàu? Hãy đi thật chậm và chi tiết phần này. Đầu tiên, ZIRP, lãi suất bằng không. Khi lãi suất bằng không, điều gì xảy ra với tiền của bạn? Nếu bạn gửi tiết kiệm, sau khi trừ đi lạm phát, kể cả lạm phát chính thức, bạn đang mất tiền. Lãi suất bằng không là một lời tuyên bố rõ ràng, tiền mặt là rác, đừng tiết kiệm. Hệ thống này trừng phạt những người cẩn trọng, những người làm lụng vất vả và để dành tiền trong ngân hàng. Nó ép bạn phải làm gì? Nó ép bạn phải chấp nhận rủi ro. Bạn phải lấy tiền tiết kiệm của mình và ném vào thị trường chứng khoán, ném vào bất động sản, ném vào crypto, ném vào bất cứ thứ gì, miễn là nó không phải tiền mặt. Bạn bị dồn vào chân tường, buộc phải trở thành nhà đầu tư dù bạn có muốn hay không. Và khi tất cả mọi người cùng bị ép mua tài sản, giá tài sản sẽ ra sao? Chúng tăng vọt. Đó là lúc yếu tố thứ hai xuất hiện, QE, nới lỏng định lượng. Hãy hiểu QE một cách đơn giản. Ngân hàng trung ương tạo ra tiền kỹ thuật số từ không khí. Họ dùng tiền này để mua tài sản, thường là trái phiếu chính phủ và trái phiếu đảm bảo bằng thế chấp từ các ngân hàng thương mại lớn. Tiền chảy vào các ngân hàng thương mại. Nhưng vì lãi suất quá thấp, các ngân hàng này không mặn mà cho vay các doanh nghiệp nhỏ hay cá nhân bình thường vì rủi ro cao, lợi nhuận thấp. Họ làm gì? Họ cho các khách hàng VIP của họ vay, các quỹ đầu tư lớn, các tập đoàn siêu giàu. Và những quỹ này, những tập đoàn này, họ vay tiền với lãi suất gần 0%. Họ dùng tiền đó để làm gì? Họ không xây nhà máy hay tạo công ăn việc làm. Không, họ đi mua lại cổ phiếu của chính mình.
làm giá cổ phiếu tăng. Họ mua các công ty đối thủ. Họ mua các bất động sản hạng sang. Chúng ta hãy nhìn vào số liệu giai đoạn 2009 đến 2021. Chỉ số S&P 500 đã tăng hơn 600%. Giá nhà tại các thành phố lớn tăng gấp 3, gấp 4. Tài sản của 1% những người giàu nhất tăng vọt. Trong khi đó, lương trung bình thực tế, sau khi điều chỉnh lạm phát của người lao động gần như đi ngang. Nếu bạn cũng cảm thấy hệ thống này có gì đó vô cùng sai trái, hãy nhấn like video này để thuật toán YouTube biết rằng chúng ta cần một cuộc thảo luận minh bạch và thẳng thắn. Tiểu kết 1 ở đây là gì? Họ đã cố tình biến thị trường chứng khoán thành thước đo duy nhất cho sức khỏe của nền kinh tế. Nền kinh tế có thể tồi tệ, bạn có thể đang chật vật, nhưng chỉ cần thị trường chứng khoán xanh, họ sẽ nói rằng mọi thứ đều ổn. Đây không phải là tăng trưởng kinh tế, đây là sự thổi phồng tài sản bằng tiền rẻ, và nó chỉ phục vụ cho 1%. Và cái giá phải trả cho bữa tiệc xa hoa của phố Wall là gì? Thưa quý vị, đó chính là lạm phát. Khi bạn bơm hàng nghìn tỷ đô la vào một hệ thống mà không tạo ra giá trị tương ứng, hậu quả tất yếu là giá cả sẽ tăng. Đơn giản là vì có quá nhiều tiền đuổi theo một số lượng hàng hóa hữu hạn. Nhưng đây mới là phần tinh vi nhất của cú lừa. Họ nói dối chúng ta về con số lạm phát. Họ đưa ra một chỉ số gọi là CPI, chỉ số giá tiêu dùng, và nói rằng mục tiêu của chúng tôi là 2%. Nhưng hãy nhìn vào cách họ tính CPI. Họ điều chỉnh nó. Họ sử dụng những thứ gọi là điều chỉnh hưởng thụ, nghĩa là nếu cái TV mới của bạn tốt hơn cái TV cũ, họ sẽ tính là giá giảm, dù bạn phải trả nhiều tiền hơn. Họ loại bỏ những thứ biến động mạnh như năng lượng và thực phẩm, như thể bạn không cần đổ xăng để đi làm hay không cần ăn để sống vậy. Con số 2% lạm phát mục tiêu là một trò đùa tai hại. Lạm phát thực sự nằm ở đâu? Nó nằm ở những thứ bạn buộc phải chi trả. Nó nằm ở giá nhà. Nó nằm ở tiền thuê nhà. Nó nằm ở học phí cho con bạn. Nó nằm ở chi phí y tế. Hãy nói về giấc mơ an cư. 30 năm trước, một người có thu nhập trung bình có thể mua một căn nhà sau 5 đến 7 năm làm việc và tiết kiệm. Ngày nay, tỷ lệ giá nhà trên thu nhập trung bình tại các đô thị lớn là 15, 20, thậm chí 30 lần. Điều này có nghĩa là gì? Nó có nghĩa là giấc mơ Mỹ hay giấc mơ an cư đã chết. Nó đã bị giết chết bởi chính sách tiền tệ. Tiền rẻ không chảy vào túi bạn để giúp bạn mua nhà. Tiền rẻ chảy vào túi các quỹ đầu tư. Họ cạnh tranh với bạn. Họ mua hết nhà và sau đó cho chính bạn thuê lại căn nhà mà bạn đáng lẽ đã có thể sở hữu. Bạn cảm nhận lạm phát thực tế hàng ngày của mình là bao nhiêu? 10%, 15%, 20%. Hãy bình luận con số mà bạn thực sự phải đối mặt tại các khu chợ, trạm xăng và khi trả hóa đơn tiền điện bên dưới video này. Tiểu kết 2 rất rõ ràng, lạm phát là một loại thuế ẩn hình. Nó là hình thức thuế tàn bạo nhất vì nó đánh vào người nghèo và người tiết kiệm mạnh nhất. Nó trừng phạt những người giữ tiền mặt và bóp nghẹt tầng lớp trung lưu, những người có thu nhập cố định bằng lương. Tiền của bạn đang mất giá trị ngay trong chính tài khoản ngân hàng của bạn, mỗi ngày. Và điều này đưa chúng ta trở lại với sự kiện nóng hổi, cú cắt giảm 0,25% vừa rồi. Tại sao họ phải làm điều đó, ngay cả khi lạm phát chính thức vẫn còn cao? Câu trả lời đơn giản, vì hệ thống đã nghiện nợ. Toàn bộ cấu trúc kinh tế của chúng ta được xây dựng trên nợ. Nợ chính phủ, nợ doanh nghiệp, nợ cá nhân. Tổng nợ toàn cầu đang ở mức cao nhất mọi thời đại. Hệ thống này không thể chịu được lãi suất bình thường. Một mức lãi suất chỉ cần 5% hay 6%, mức trung bình lịch sử, cũng đủ để làm sụp đổ toàn bộ. Chính phủ sẽ vỡ nợ vì không thể trả lãi cho các khoản nợ công khổng lồ. Các doanh nghiệp zombie, những công ty làm ăn không đủ lợi nhuận để trả lãi vay, sẽ phá sản hàng loạt. Vì vậy, họ buộc phải cắt giảm lãi suất. Họ không cắt giảm vì bạn. Họ không cắt giảm vì nền kinh tế thực. Họ cắt giảm để cứu chính hệ thống nợ nần mà họ đã tạo ra, để cứu các ngân hàng và các tập đoàn lớn. Và đây là hậu quả cuối cùng, nền kinh tế hai tốc độ, hay còn gọi là K-shaped recovery, phục hồi hình chữ K. Hãy tưởng tượng chữ K, một nhánh đi lên, một nhánh đi xuống. Nhánh đi lên là phố Wall, đó là thị trường chứng khoán, giá bất động sản, giá của các tài sản tài chính.
Những người giàu, 1%, sở hữu 90% các tài sản này. Khi lãi suất giảm và tiền được bơm ra, nhánh này bay vọt lên trời. Người giàu dùng tiền gần như 0% để vay và mua thêm tài sản, khiến họ càng giàu hơn. Nhánh đi xuống là phố chính, đó là nền kinh tế thực, đó là bạn, là tôi, là những người làm công ăn lương, là các doanh nghiệp nhỏ. Chúng ta đối mặt với lạm phát giá cả hàng hóa, chi phí sinh hoạt tăng, nhưng lương không tăng kịp. Người nghèo và tầng lớp trung lưu dùng thẻ tín dụng với lãi suất 25% chỉ để sinh tồn. Tiểu kết 3, và cũng là neo tư duy quan trọng nhất, cú cắt 0,25% này không phải là một giải pháp. Nó là một liều morphine. Nó là sự thừa nhận rằng hệ thống sẽ tiếp tục bảo vệ 1% bằng mọi giá, và cái giá đó chính là sức mua và tương lai tài chính của 99% còn lại. Sự thật này cần được lan tỏa. Nếu bạn thấy những phân tích này có giá trị và giúp bạn nhìn rõ bức tranh, hãy chia sẻ video này cho một người bạn, một người thân đang kẹt trong vòng xoáy tiết kiệm và lạm phát. Vậy, chúng ta, những người bình thường, phải làm gì trước một cỗ máy tài chính khổng lồ và bất công như vậy? Đầu hàng, chấp nhận số phận. Không, tại trí tuệ tài chính, chúng ta tin vào trí tuệ. Biết được luật chơi là bước đầu tiên để chiến thắng. Đây không phải là lời khuyên đầu tư. Đây là tư duy tài chính để sinh tồn và thịnh vượng trong một hệ thống đã bị bóp méo. Bước 1. Ngừng tin vào tiết kiệm truyền thống. Tôi không nói bạn đừng tiết kiệm. Tôi nói bạn đừng tích trữ tiền tệ. Tiền mặt trong một hệ thống lạm phát là rác. Tiền gửi ngân hàng với lãi suất thấp hơn lạm phát là một khoản lỗ được đảm bảo. Bạn phải thay đổi tư duy, từ người tiết kiệm sang nhà đầu tư. Bước 2. Hiểu rõ sự khác biệt giữa tiền tệ và tiền. Thứ bạn có trong ví, thứ trong tài khoản ngân hàng của bạn là tiền tệ, Việt Nam đồng, USD. Chúng có thể được in ra vô hạn và do đó chắc chắn mất giá theo thời gian. Tiền thực sự hay tài sản cứng là những thứ khan hiếm, không thể in ra dễ dàng. Đó là vàng, là Bitcoin, là bất động sản ở vị trí lõi, là cổ phần của các doanh nghiệp xuất sắc có khả năng tăng giá bán nhanh hơn lạm phát. Bước 3. Tập trung vào tài sản thay vì chỉ tập trung vào thu nhập. Người trung lưu làm việc để kiếm thu nhập. Người giàu làm việc để xây dựng tài sản. Lương của bạn sẽ luôn bị lạm phát bào mòn. Nhưng tài sản, nhà, cổ phiếu, vàng sẽ tăng giá theo lạm phát, thậm chí nhanh hơn. Hãy dùng thu nhập của bạn để mua tài sản. Công thức tử thần trong thời đại này là 100% thu nhập đến từ lương cộng 100% tài sản là tiền mặt hoặc gửi tiết kiệm. Đây là con đường nhanh nhất để bị lạm phát thanh trừng. Công thức sinh tồn là đa dạng hóa nguồn thu nhập, nếu có thể, và quan trọng hơn, đa dạng hóa tài sản của bạn ra khỏi tiền tệ. Chuyển tiền tệ mất giá sang các tài sản khan hiếm có khả năng lưu trữ giá trị. Hãy tự bảo vệ mình, bởi vì rõ ràng là họ sẽ không làm điều đó cho bạn. Chúng ta đã đi qua một hành trình 14 phút để bóc trần sự thật đằng sau cú cắt giảm 0,25%. Nó không phải là một hành động cứu trợ, mà là một hành động duy trì hệ thống. Một hệ thống trừng phạt người tiết kiệm, bóp nghẹt tầng lớp trung lưu và thổi phồng tài sản cho giới siêu giàu. Nhưng sự thật, dù phũ phàng, luôn luôn giải phóng. Giờ đây bạn đã biết luật chơi. Bạn biết rằng lạm phát không phải là một hiện tượng tự nhiên, nó là một chính sách. Bạn biết rằng cách duy nhất để bảo vệ mình là chuyển từ tư duy tiết kiệm tiền tệ sang tích lũy tài sản. Đây là trí tuệ tài chính. Nếu bạn muốn tiếp tục đồng hành trên con đường xây dựng sự tự do tài chính dựa trên trí tuệ, chứ không phải may mắn, hãy nhấn nút đăng ký và biểu tượng chuông. Và trong video tiếp theo, chúng ta sẽ mổ xẻ sâu hơn về giải pháp. Chủ đề sẽ là 3 tài sản neo giúp bạn sống sót và thịnh vượng qua kỷ nguyên lạm phát sắp tới. Chúng ta sẽ phân tích chi tiết từng loại tài sản mà bạn có thể bắt đầu tìm hiểu ngay hôm nay. Cảm ơn đã theo dõi. Hãy đầu tư bằng trí tuệ.